thế giới quanh ta nè. Đằng sau mỗi điểm số là một tuổi thơ lặng lẽ. Một đứa trẻ bước vào thế giới này, không mang theo bảng điểm, không mang theo danh hiệu, càng không mang theo một giấc mơ phải trở thành niềm tự hào của bất kỳ ai. Điều đầu tiên chúng mang theo là một đôi mắt trong veo, luôn muốn ngắm nhìn mọi thứ bằng sự hiếu kỳ. Là một trái tim nhỏ bé, luôn muốn yêu thương, luôn muốn được yêu thương. Và là một tâm hồn hồn nhiên, tin rằng thế giới này đẹp đẽ, cuộc sống này đáng để mỗi ngày đều mỉm cười. Đối với một đứa trẻ, một chiếc lá rơi, một chú bướm bay qua, một cơn mưa đầu mùa hay một chiếc máy bay giấy bay lên bầu trời đều có thể là một điều kỳ diệu. Chúng lớn lên không phải bằng những trang sách một mình, mà còn bằng những tiếng cười, những lần vấp ngã, những buổi chiều được chạy khắp sân nhà, những lần được hỏi, được nghĩ, được sai, được thử lại. Thế nhưng, chỉ sau vài năm đến trường, ánh mắt háo hức ấy dần thay đổi, nụ cười hồn nhiên cũng thưa dần. Trên đôi vai nhỏ bé, không chỉ là chiếc cặp mỗi ngày một nặng, mà còn là những kỳ vọng, những so sánh, những áp lực và những giấc mơ của người lớn. Đứa trẻ không còn học vì muốn biết, mà học vì sợ điểm thấp. Không còn đọc sách vì thích khám phá, mà đọc vì sợ không theo kịp bạn bè. Không còn háo hức khi tìm ra một điều mới, mà chỉ thở phào khi nhận được một điểm 10. Rồi đến một ngày, chính chúng cũng không còn biết mình đang học vì tri thức hay đang học để không làm ai thất vọng. Người lớn thường nói, tất cả đều vì tương lai của con. Đó là một câu nói đầy yêu thương, nhưng đôi khi chính tình yêu thương ấy lại được thể hiện bằng những áp lực mà một đứa trẻ chưa đủ lớn để gánh. Cha mẹ luôn muốn con có một cuộc đời tốt đẹp, điều đó không bao giờ sai. Nhưng đôi khi chúng ta quên rằng cuộc đời tốt đẹp không chỉ được xây dựng từ thành tích, mà còn được xây dựng từ một tâm hồn khỏe mạnh, một trái tim biết yêu thương, một đứa trẻ tin vào chính mình. Đã bao giờ chúng ta nhìn thật lâu vào đôi mắt của con để nhận ra điều con cần đôi khi không phải là thêm một lớp học, mà là thêm một buổi chiều được đạp xe, thêm một buổi tối được ngồi bên cha mẹ, thêm một lần được kể chuyện, thêm một cái ôm, thêm một câu nói, con đã cố gắng rồi. Có những đứa trẻ lịch học dày đặc đến mức chúng không còn biết thế nào là một buổi chiều rảnh rỗi, không còn nhớ cảm giác được nằm nhìn mây trôi trên bầu trời. Tuổi thơ của chúng bị chia nhỏ thành từng tiết học, từng khóa luyện thi, từng lịch học thêm, từng bài kiểm tra, đến mức ngay cả việc cười đôi khi cũng trở thành xa xỉ. Đau lòng nhất không phải là một đứa trẻ học chưa giỏi, mà là một đứa trẻ mới 12, 13 tuổi đã biết thở dài, đã biết mất ngủ, đã biết lo sợ mỗi khi nhìn thấy điểm kiểm tra, đã biết tự trách mình chỉ vì nghĩ mình không đủ giỏi. Nhiều đứa trẻ không khóc vì điểm kém, chúng khóc vì sợ ánh mắt buồn của cha, vì sợ sự im lặng của mẹ, vì sợ một câu nói con làm ba mẹ thất vọng. Có những vết thương không nhìn thấy bằng mắt, nhưng theo một đứa trẻ suốt cả cuộc đời, là cảm giác mình chỉ đáng được yêu khi mình đủ giỏi, chỉ đáng được tự hào khi mình đứng nhất, chỉ đáng được mỉm cười khi mình không mắc sai lầm. Đó là điều đáng sợ nhất, bởi một đứa trẻ lớn lên không chỉ từ những lời khen, mà còn từ cách chúng ta nhìn nhận giá trị của chúng. Nếu mỗi lần con thành công, chúng ta mới ôm con. Nếu mỗi lần con đứng đầu, chúng ta mới tự hào, thì rồi một ngày, con sẽ tin rằng tình yêu luôn đi kèm điều kiện. Trong khi điều một đứa trẻ cần nhất là được biết, dù con thành công hay thất bại, dù hôm nay con được 10 điểm hay chỉ là 1 điểm 6, con vẫn là đứa con được yêu thương nhất.
Tuổi thơ vốn chỉ đi qua một lần, điểm số sang năm có thể cải thiện, một bài kiểm tra có thể làm lại, một kỳ thi sẽ còn nhiều cơ hội phía trước. Nhưng một tuổi thơ đã đánh mất thì không có cách nào lấy lại. Không ai có thể trả lại cho một đứa trẻ những buổi chiều đã mất, những tiếng cười đã quên, những giấc mơ đã từng âm thầm gấp lại, chỉ vì nghĩ mình phải chọn một ước mơ khác để cha mẹ vui. Đã bao giờ chúng ta tự hỏi, vì sao nhiều đứa trẻ càng lớn càng ít cười? Vì sao nhiều em đạt thành tích rất cao nhưng không cảm thấy hạnh phúc? Vì sao sau mỗi tấm giấy khen lại là những đêm thức trắng, những cơn lo âu và nỗi sợ nếu lần sau mình không còn giỏi như vậy nữa? Một đứa trẻ không cần phải trở thành thiên tài, không cần phải luôn đứng nhất. Điều quý giá nhất là giữ được tình yêu với việc học, giữ được sự tò mò, giữ được niềm vui khi khám phá, giữ được dũng khí để hỏi, để sai, để sửa, để lớn lên. Giáo dục suy cho cùng không phải để tạo ra những cỗ máy giải đề, mà để nuôi dưỡng những con người biết suy nghĩ, biết yêu thương, biết biết ơn, biết kiên cường sau thất bại, biết tử tế với người khác và biết sống hạnh phúc với chính mình. Bởi cuối cùng, thế giới không cần thêm quá nhiều người hoàn hảo, mà cần thêm những con người biết sống tử tế, biết chia sẻ, biết lắng nghe, biết đồng cảm và biết yêu thương. Mong rằng một ngày nào đó, khi con mang bài kiểm tra về nhà, điều đầu tiên con nhận được không phải là sự chất vấn, không phải là sự so sánh, không phải là ánh mắt thất vọng, mà là một cái ôm, một nụ cười, một bàn tay nắm lấy bàn tay nhỏ bé và một câu nói: không sao đâu con, chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra điều gì khiến con chưa làm tốt. Chỉ cần con vẫn còn muốn học thì mọi thứ đều có thể bắt đầu lại. Và cũng mong mỗi người lớn sẽ học cách hỏi con thêm một câu: hôm nay con có vui không? Thay vì chỉ hỏi hôm nay con được bao nhiêu điểm. Bởi có thể điểm số chỉ nói cho chúng ta biết con đã làm bài kiểm tra như thế nào, nhưng nụ cười mới cho chúng ta biết tuổi thơ của con đang diễn ra sao. Đừng biến giấc mơ của người lớn thành chiếc ba lô nặng trên vai một đứa trẻ, bởi có những gánh nặng một người trưởng thành còn khó lòng chịu đựng, huống chi là một tâm hồn non nớt. Hãy để con được lớn lên bằng nhịp độ của chính con, được thất bại, được đứng lên, được cười, được khóc, được là chính mình. Bởi đến cuối cùng, thứ theo con suốt cả cuộc đời không phải là những điểm 10, không phải là những tấm giấy khen đã ngả màu, mà là ký ức về một tuổi thơ được yêu thương, một gia đình luôn cho con cảm giác mình đủ tốt, một hành trình học tập không bị ám ảnh bởi thành tích, và một niềm tin sẽ theo con suốt đời rằng giá trị của một con người chưa bao giờ được đo bằng những con số trong một cuốn sổ liên lạc, mà được đo bằng nhân cách, lòng nhân hậu, sự kiên cường và một trái tim vẫn còn biết yêu thương. Bởi suy cho cùng, điều thành công nhất của cha mẹ không phải là nuôi dạy một đứa con luôn đứng đầu, mà là nuôi dạy một đứa con lớn lên với một tâm hồn lành lặn, một trái tim hạnh phúc và chưa bao giờ nghi ngờ rằng mình xứng đáng được yêu. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.